Thưa quý vị và các bạn, thơ là tiếng nói của tâm hồn và niềm mơ ước. Thơ bộc lộ khát vọng vươn tới một lý tưởng đẹp đẽ và cao thượng. Sự có mặt của thơ ca chân chính trong đời sống có phần minh chứng cho sự tồn tại và những gì tích cực nhất của con người đang luôn tha thiết tìm đến và tìm kiếm một lẽ sống, một chân lý tốt đẹp. Chương trình Thơ Xuân Hưng Yên chính là một chương trình như thế. Chủ đề xuyên suốt của các bài thơ là viết về mùa xuân, nhưng không phải là một mùa xuân chung chung, mà là một mùa xuân của vùng quê Hưng Yên yêu dấu, vùng quê với những nét văn hóa đặc trưng của vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng. Nơi đất tổ, cha ông khởi nghiệp, dòng sông quê đón người khắp muôn phương, chí kiên cường mạnh hơn sắt thép, bát ngát đồng quê rộng mở con đường. Nơi đất tổ cha ông khởi nghiệp, dòng sông quê đón người khắp muôn phương, chí kiên cường mạnh hơn sắt thép, bát ngát đồng quê rộng mở con đường. Con chạy về ôm hôn từng gốc nhãn, nghe nhịp tim mình hòa nhịp trái tim quê, dòng sữa trắng ủ hương từ ruột đất, kết thành trái nhãn lòng rười rượi sum xuê. Con về chiến khu xưa bãi sầy, thấy bóng hình cụ tan thuật vẫn hiên ngang trong mỗi con người, mỗi bước đi vững chãi, mỗi nét nhìn cũng chan chứa yêu thương. Con đi khắp mọi miền đất nước, đến miền đất nào cũng gặp hồn quê, nhân hậu thủy chung vẹn toàn sâu trước, dù ở đâu vẫn rõ lối về. Con thấy quê hương ngày lại ngày đổi mới, đói nghèo xưa đã vĩnh viễn lùi xa, người Hưng Yên vẫn đêm ngày gắng gọi đền đáp công lao dưỡng dục của ông cha.
Thưa quý vị và các bạn, vùng quê yêu dấu ấy có phố Hiến của một thời vang bóng, có những địa danh lịch sử văn hóa nổi tiếng. Vùng quê ấy đang từng ngày từng giờ thay da đổi thịt và bắt đầu mang dáng dấp của một đô thị trẻ tràn đầy sức sống, nhưng vẫn không mất đi vẻ đặc sắc độc đáo của riêng mình. Hưng Yên quê chúng mình, khai sinh thành phố trẻ, lúa nhãn cùng than nâu, tiếp sức xuân mạnh dầu. Dù đi đâu về đâu, vẫn mang hình xứ nhãn, vững tâm trong trí sáng, cho đất lành sang trang. Em chưa đến phố Hiến như chưa về Hưng Yên, một vùng quê chiều mến bao gái trai dịu hiền. Em chưa qua phố Hiến, tôi chưa tới Hưng Yên, một vùng quê văn hiến bao đền đài linh thiêng. Em hãy về Yên, hương vị thơm nhãn tiên, thăm nguyệt mộ lung liêng nơi đất trời. Và đường rồng Chu Mạnh Trinh thơ mộng, Nguyễn Công Hoan bình văn. Quảng trường lớn khang trang, tiết nhịp cầu yên lành, nối bàn tay cùng than nâu tiếp sức xuân mạnh dầu. Dù đi đâu về đâu vẫn mang hình xứ nhãn, vững tâm trong trí sáng cho đất lành. Thưa quý vị và các bạn, ở một mạch cảm xúc khác, tác giả Đào Nguyên Hưng lại viết về không gian của những lễ hội quê hương, những lễ hội từ ngàn đời đã in sâu trong tâm thức của mỗi người con đất Việt, bởi ở đó là nơi giao lưu của cả một cộng đồng thấm đượm tình người, thấm đượm những giá trị nhân văn. Đồng thời đó cũng là nơi lưu giữ những dấu ấn văn hóa độc đáo của dân tộc, nơi mà tất cả mọi người khi đến đó đều quên đi những toan tính riêng tư cùng một lòng ước nguyện cho sự bình yên và hạnh phúc của muôn nhà. Cuộc đời nắng sớm mưa chiều, bão giông đã lặn, đói nghèo đã qua, hội làng dâng lễ hương hoa cầu cho quốc thái nhà nhà bình yên, thuận hòa hay vụ mùa chiêm, xóm làng đầm ấm dưới trên một lòng. Hội làng mở dịp đầu xuân,
người đi xem hội kín sân đình làng. Thấy em yếm thắm áo vàng, mớ ba mớ bảy rộn ràng bước chân. Má đào phơi phơi sức xuân, để cho anh cứ tần ngần nhìn theo. Cuộc đời nắng sớm mưa chiều, bão giông đã lặn, đói nghèo đã qua. Hội làng dâng lễ hương hoa, cầu cho quốc thái nhà nhà bình yên. Thuận hòa hai vụ mùa chim, xóm làng đầm ấm dưới trên một lòng. Hội làng đông thực là đông, người chen chân đứng vòng trong vòng. Trẻ già vui vẻ nói cười, mặt người rạng rỡ người người nét xuân. Gặp em chỉ có một lần, ra về nhớ mãi hội xuân. Thưa quý vị và các bạn, còn nhà thơ Ngô Hoàng Anh thì lại viết: én bay trong mắt em cười, cầm tay nhau ngỡ đất trời ấm thêm. Thương ai danh lợi mải tìm, thương ai duyên phận nổi chìm dở dang. Tự tay thắp một tuần nhang, tự lòng say nghĩa đá vàng người xưa. Về thăm quê mẹ Hưng Yên, anh đưa em đến hồi đền tình yêu. Sông Hồng bờ cát nước xeo, thuyền ai xưa đã dừng chèo. Gặp trời còn nắng, đất còn cây, vẫn còn gái ấy trai này tìm nhau. Cũng lạ lạ trước quen sau, cũng là đôi lứa nghiêng đầu chạm. Trong mắt em cười, cầm tay nhau ngỡ đất trời ấm thêm. Thương ai danh lợi mãi tìm, thương ai
tay thắp một tuần nhang, tự lòng say nghĩa đá vàng người xưa. Mấy ngàn năm qua tượng thờ, mà tình yêu mãi non tơ. Thưa quý vị và các bạn, với tác giả Đào Quang Lâm, cảm